Học trò nghèo một đêm đã xơi tái 2 cuốn sách dày cộp. Như vậy đã đủ điên rồ lắm rồi. Không ngờ kỳ kiểm tra của sư phụ yêu cầu học thuộc lòng còn quái đản hơn. Cuốn này, trang 3, đoạn 2. Lẽ do nhân khởi, nhân sinh ưu hối. Dục nhi bất đắc, tắc bất năng vô phân. Nghe câu này, chữ cuối cùng của nó. Đoạn văn xuất hiện ở trang 19. Thiên địa giả, sinh chi bản giã. Cho nên trên là trời, dưới là đất. Tôn tiên tổ nhi long quân sư, thị lễ chỉ tam bản giã. Kinh dịch số văn, quyển võ. Giải thích ý nghĩa chữ tuy, tất cả các câu ví dụ ở 3 trang trước và sau. Tuy viết vị học, ngô tất vị chi học hĩ. Tùy thiên vạn nhân ngô váng hĩ. Câu hỏi ngày càng hóc búa. Từ số trang đến từ ngữ, từ ý nghĩa đến sự liên kết. Lê Lai Phúc trả lời trôi chảy, không hề vấp váp chút nào. Đợi đến khi tập thánh kiểm tra xong cả 2 cuốn sách, cổ họng Lê Lai Phúc cũng bắt đầu khô khốc. Cách kiểm tra học thuộc lòng thật là quái đản. Trong mấy đoạn mấy thì cũng thôi đi, nhưng mấy cái khác đúng là mình nhận được bảo vật rồi. Không, là nhận được yêu quái rồi. Khả năng ghi nhớ này đúng là phi nhân loại. Con có thể hiểu được ý nghĩa các câu trong 2 cuốn sách này không? Thưa sư phụ, thuộc thì con thuộc rồi, nhưng hiểu thì vẫn còn đang trên đường tới ạ. Ha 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 ha. Ngồi xuống đi, hôm nay ta sẽ giảng giải cho con. Sư phụ, thầy có thể cho con uống chút nước trước được không ạ? Tập thánh đích thân rót cho Lê Lai Phúc một chén trà. Cảm ơn sư phụ. Tiểu công tử bị mắng lâu như vậy rồi, lao ra cũng ác quá đi. Dù sao tiểu công tử tuổi vẫn còn nhỏ mà. Trong lúc lưỡng lự, Lâm Thúc đã gõ cửa. Mới làm 2 thầy trò đang say sưa với sách bừng tỉnh lại. Lão gia không hề tức giận, tiểu công tử cũng không hề tỏ ra chán nản. Thậm chí trong 2 người còn khá vui vẻ nữa. Lão gia còn rót trà cho tiểu công tử nữa. Xem ra thái độ của ta đối với tiểu công tử phải chú trọng thêm vài phần rồi. Mấy vị công tử trước đó ở chỗ lão gia đều không có được đãi ngộ như thế này. Minh Thúc, bưng cơm thức ăn lên đi. Được rồi Phúc tiểu tử, cùng ăn cơm đi. Tối nay cũng đừng về nữa. Còn viết một bài sách lược ta xem nào. Xem ra bị mắng là điều không tránh khỏi rồi. Ha ha ha, sau bữa ăn, Lê Lai Phúc mài mực hồi lâu mới viết xong bài sách luận. Cậu ấy đã cố gắng hết sức rồi. Tịch Thánh xem qua, ban đầu vẻ mặt vẫn ổn, nhìn thấy chữ thì đôi mày hơi nhíu lại. Xem tiếp nội dung, lông mày nhíu chặt lại thành hình chữ xuyên. Xem đến cuối cùng, sắc mặt đen như đít nồi. Lê Lai Phúc, đồ đệ à, con viết cái thứ gì thế này? Đây là sách luận sao? Đây rõ ràng là miếng vải cuốn chân, vừa hôi vừa dài, chẳng có quy tắc gì cả. Sư phụ, sách luận đúng là điểm yếu của đồ đệ. Ha ha ha, điểm yếu. Điểm yếu của người ta là được 60 điểm. Con căn bản là dậm chân tại chỗ, thậm chí còn thụt lùi. Còn chữ của con nữa là sợ quan chủ khảo nhìn rõ quá, nên cố tình phát minh ra kiểu chữ mới à. Kiểu chữ gà bới, rắc nắm gạo lên giấy. Con gà nó mổ còn ngay hàng thẳng lối hơn con viết. Đến rồi, con thịnh nộ lôi đình trong truyền thuyết. Chỉ cần dạy bản lĩnh thật sự, mắng thì cứ mắng đi, con nghe tai trái lọt sang tai phải thôi. Thế này mới bình thường chứ. Chữ của Lê Lai Phúc thực ra không tệ, chỉ là thấp hơn sự kỳ vọng của Tịch lão gia. Từ ngày mai, mỗi ngày đến chỗ ta luyện chữ 1 canh giờ, viết một bài sách luận. Ta muốn thấy sự tiến bộ. Nếu không thấy tiến bộ thì con đừng hòng được về nhà. Đến khi nào đạt được tiêu chuẩn thấp nhất của ta, thì lúc đó mới được bước chân ra khỏi cửa. Dạ sư phụ, đúng là mặt dày thật mà. Mắng con mà con chẳng có phản ứng gì. Hi hi, sư phụ, mọi vấn đề phát hiện ra trước kỳ thi đều là món quà của trời ban. Con thật dẻo mồm dẻo miệng. Về ngủ đi, ngày mai bắt đầu chế độ địa ngục. Vâng, sư phụ phái đề ở góc độ của thực rất sắc sảo. Quan điểm cũng coi như mới mẻ. Chỉ là cách diễn đạt này, cấu trúc này đúng là gỗ mục. Không đúng, là ngọc thô, phải rồi. Chính là một miếng ngọc thô cần được mài giũa tỉ mỉ. Ha ha ha, Lê Lai Phúc ngoài việc luyện viết văn bát cổ, các môn thi cử, còn cả đống sách mà sư phụ đã chuẩn bị, suốt ngày ngâm mình trong biển sách. 2 tháng trôi qua, Lê Lai Phúc đem bài sách lược hôm nay của mình cho sư phụ xem. Trước đó bị mắng liên tục suốt hơn 10 ngày, lần này không thể mắng trực tiếp nữa. Trong 2 tháng mà có sự tiến bộ lớn như vậy, quả là thiên phú dị bẩm rồi. Ngày mai con có thể về nhà thăm người thân. Dạ, cảm ơn sư phụ. Ta còn tưởng con không có cảm xúc gì chứ. Dù bị mắng thế nào,
cũng chẳng thấy dao động gì. Làm cho ta mắng mà chẳng thấy có cảm giác thành tựu. Sư phụ cho con mượn xe ngựa đi. Con mua chút đồ mang về nhà. Đúng là nợ con mà. Ngày mai tìm chú Lâm của con. Chú ấy sẽ sắp xếp cho con. Hi hi, ăn ở đều dùng của sư phụ. Con làm cho người tức giận không thôi. Về phải mang ít đặc sản núi rừng cho sư phụ, làm cho người ít đá rồi nấu lẩu để bù đắp vậy. Việc đầu tiên Lê Lai Phúc làm sau khi xin nghỉ chính là lao vào chợ, thực hiện một cuộc mua sắm trả thù. Tiểu công tử, cậu định mở tiệm tạp hóa sao? Hi hi, 2 tháng không về nhà nên phải bày tỏ chút lòng thành. Cái này gọi là hiểu tâm của người đọc sách. Thật là nặng trĩu. Sao cậu không mua quần áo may sẵn, mà toàn mua vải vóc thế? Mẹ và các chị dâu của tôi khéo tay lắm. Tự may thì vừa vặn hơn. Thật ra là con căn bản không nhớ rõ kích thước của từng người trong nhà. Lần trước về nhà chỉ mải ăn với ngủ. Ai mà để ý cái đó chứ? Lúc này, tại Lê gia đang rơi vào một nỗi phiền muộn ngọt ngào. Mẹ xem tờ này có phải con lại tính sai rồi không? Lại sai rồi à? Tháng trước không phải con tính 3 lần mới dám tin sao? Không phải sai, mà là quả đúng rồi. Đúng đến mức con thấy hoảng luôn. Tháng này lại dòng 93 lượng bày tiền, nhiều hơn tháng trước tận 2 lượng. Trong sân bỗng chốc im phăng phắc. Bao nhiêu? 93 lượng bày tiền. Lê gia chúng ta một tháng kiếm được gần 100 lượng sao? Trời đất ơi! Mau rót cho ta bát nước. Ta hơi chóng mặt. Con, 10 lượng bạc trong tay con còn chưa cầm ấm chỗ nữa. Giờ lại thêm 10 lượng nữa rồi. Chắc là hơn 9 lượng thôi. Lan tròn lên là 10 lượng rồi. Trẻ con thì biết cái gì. Đây gọi là cách tính của phụ nữ. Ha ha ha. Cả về đây bao nhiêu năm qua, lần đầu tiên con thấy bản thân mình giá trị đến vậy. Nói ngốc nghếch gì thế? Đều là công lao của tiểu tứ cả. Cha ơi, con út đã 2 tháng rồi chưa về. Chẳng biết ở trên thành ăn uống có tốt không? Ngủ nghe có ngon không? Người đi học tốn chất xám nhất, phải tầm bổ mới được. Tiểu thúc thúc, liệu có quên chúng ta không? Trên thành có nhiều đồ ăn ngon như vậy. Tiểu thúc của con là người như thế sao? Lần trước thúc ấy về mang kẹo cho con, là ai lén giấu đi không nỡ ăn. Cuối cùng kẹo chảy ra rồi khóc nhè hả? Con đó là để dành ăn dần mà. Đang nói chuyện thì bên ngoài có tiếng xe ngựa. Xe ngựa? Ở đâu ra xe ngựa vậy? Đại ca, giúp một tay với. Tiểu tứ, mẹ ơi, tiểu tứ về rồi. Còn mang theo một chiếc xe ngựa nữa.